Sau bao nhiêu update, thì cuối cùng update này, chúng ta đã có code mới. Thì code mới là Binalip 10. Và đây là phần thưởng của code. Một cái máy thí nghiệm người sanh ra. Thì cái này sẽ cho bạn một con NPC. NPC này thì cũng giống con NPC trong sự kiện đậu thần thôi. Nó sẽ cho bạn biến thành người sanh ra. Nếu ấn vào chữ OK, đó, và chúng ta sẽ bị chui vào máy. Để làm thí nghiệm nếu có bấm like. Và hết video à. Code là Binalip 10.